đẹp người, đẹp cảnh quê hương. Chúc cho đời bạn vuông tròn trăm năm. Thưa quý vị các bạn, chúng ta đang chứng kiến những giây phút rất hạnh phúc. Mà quý vị đại biểu, chúng ta đã vỗ tay và chúc mừng cho đôi tân hôn. Sau đó, vâng, chúng tôi kính thưa toàn thể quý vị và các bạn, vâng, trong ngày phúc trăm năm ngày hôm nay.